Xin chào tất cả mọi người. Rất vui được quay lại kênh Dưa Chuột nhà em ngày hôm nay. Hôm nay em cùng đồng hành và cũng như hành trình làm nội dung video. Tiếp tục cái câu chuyện làm dưa chuột thì sẽ không bao giờ là thiếu trong cái môi trường nông nghiệp. Và trong đó có cây dưa chuột. Cây dưa chuột thì cũng đã khá là nhiều tất cả quý anh chị và các bạn đã trồng. Thì hôm nay mình lại quay lại cái giống dưa chuột nếp. Thì theo như mọi người cũng đã thấy thì cái giống dưa chuột này nó có một cái đặc điểm rất là ờ, mạnh và cũng rất là dễ trồng. Thì cái ờ, giống dưa chuột là một cái giống rất là phổ biến trồng ở hầu hết trong cái khu vực ở miền Bắc và miền Nam. Thì rất vui là ờ, mình làm cái nội dung này. Vâng, thì rất nhiều nội dung video mà mình đã chia sẻ thì cũng khá là nhiều quý anh chị và cũng đã xem. Mình thực hiện cái nội dung video này trên cái vườn dưa nhà mình và mình cũng câu chuyện chia sẻ chút đôi lời. Thì như mọi người cũng đã thấy thì khu vực miền Bắc của mình ấy, thì nó có cái khí hậu rất là khắc nghiệt, nó không được ôn hòa như ở khu vực trong miền Nam. Miền Nam thì nhiệt độ rất là ấm và tỷ lệ cây phát triển rất là cao. Nhưng với cây dưa chuột ở miền Bắc thì sao? Chúng ta trồng và theo dõi cái cây dưa chuột hàng ngày để chúng ta sẽ điều tiết và phù hợp. Thì với quý anh chị và các bạn thì cũng đã trồng và có rất nhiều các bạn cũng đã xem. Có những cái đó cũng có những cái sự đóng góp và một lần nữa mình xin chân thành cảm ơn những quý anh chị và các bác cũng đã xem và đóng góp những cái câu hỏi và những cái chia sẻ. Một lần nữa thì mình lại quay lại nội dung này. Thì lý do mà mình hôm nay làm cái nội dung video thì như các bạn đã thấy, đây là một cái hiện tượng cây dưa nó đang bị héo lá, và đây có là thể đây là đang bị tác động của cái thời tiết mọi người ạ. Thời tiết miền Bắc thì vào cái mùa lạnh hanh khô này thì rất là cây trồng rất là khó so với các anh chị ở khu vực miền Nam. Thì mỗi nơi mỗi vùng thì nó sẽ có những cái khó khăn và sẽ có lợi thế riêng. Vậy thì cái khó khăn và cái lợi thế riêng làm như thế nào để chúng ta sẽ phù hợp cho cây trồng thì ờm, mình sẽ cùng chia sẻ với nội dung video này nhé. Nội dung video thì như các bạn đã thấy đấy, thì cái ờ, trồng cây dưa thì chúng ta sẽ cái đầu tiên chúng ta sẽ làm luống, đánh tơi đất đấy. Ờ, chúng ta sẽ lựa chọn những cái thân đất nào nó phù hợp và nó kín đất. Như cái thân đất nhà mình thì nó cũng chưa được phù hợp lắm vì cái đất này là nhà mình ờm, ờ, san từ trên đồi xuống nên là cái lượng đất, mặt đất nó rất là hở. Nên là trồng cây dưa nó đang bị chân nó sẽ bị tác động so với các anh chị nhà mình trồng ở dưới đồng. Thì trồng ở dưới đồng và ở trên vườn thì nó có khác nhau tỷ lệ hoàn toàn. Thứ nhất là cái mực nước nó có sự thay đổi, và hai cái là tỷ lệ nước giữ ở trong phần đất nó cũng thay đổi nhiều. Và đối với anh chị nhà mình trồng những đất cạn như nhà mình này thì mình phải hoàn thiện tưới liên tục mọi người ạ, để làm sao có cái phần giữ đất. Vì cái khí hậu ở nhiệt độ miền Bắc thì nó rất là hanh khô và nó rất là mau khô mọi người ạ. Nên là chúng ta khi mà cây đã thiếu nước, quan trọng nhất là tỷ lệ nước. Các cụ bảo rồi, nhất nước nhì phân, đúng không ạ? Nếu mà không có nước thì cây nó sẽ giảm đi cái sự dinh dưỡng. Để cho các bác, quý anh chị và các bạn có một cái góc độ và có một cái tầm nhìn xa hơn thì ờ, chúng ta sẽ phải điều tiết được cái dưa. Vâng, như quý anh chị và mình đã xem đây mọi người này. Cái luống dưa này mình đang điều tiết lại để xử lý thuốc.
làm sao cho nó ổn định lại cái cây. Nếu mà trường hợp mà cây nó bị lá, bị héo rất là nhiều như thế này ấy, thì cây nó rất là yếu. Cái đầu tiên là chúng ta khi cây nó phát triển là chúng ta phải giữ được cái lá nó không bị ảnh hưởng, bởi vì cái lá nó có một cái chất quang học mọi người ạ. Nó trao đổi chất, cái lá nó bị yếu thì nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều. Thì cái nội dung video hôm nay là cũng là cái phần kỹ thuật mà mình cũng muốn chia sẻ cùng với quý anh chị. Còn với quý anh chị khi mà đã xem nội dung video này thì mình không biết là quý anh chị có thêm cái kỹ thuật nào để chia sẻ cùng với nội dung nhà mình không nhá. Quý anh chị nhà mình để lại nội dung bình luận ở dưới phần video và để ờ, chi tiết hơn nữa. Đấy. Thì với một số quý chị và cô bác cũng đang ờ, để lại comment và cũng có gọi điện cho mình, thì mình cũng rất là vui và cũng rất là hạnh phúc là khi được mọi người quan tâm. Vâng, đây thì như mọi người cũng đã nhìn thấy đấy ạ. Lý do mà mình cũng vừa nói là cái cây rễ ừm, nó bị nhanh khô nước, cái cây nó bị nhanh vàng. Một tỷ lệ là một cái phần thân đất của nó sẽ không, cái phần đất của nó sẽ không ổn định nước. Đấy. Ở nhà mình thì cũng trồng gọi là răm ba luống để cái sinh hoạt gia đình thôi. Trước đây nhà mình trồng khá là nhiều và mình cũng đã chia sẻ rồi. Ờm, và nhiều bác cũng hỏi là quay lại cái nền tảng làm dưa chuột ấy thì nó có khó không? Tất nhiên là chúng ta sẽ đầu tư bất cứ một thứ gì nó đều có cái sự khó khăn cả. Khi mà chúng ta sẽ thành công thì cái tâm lý thì nó cũng sẽ thoải mái. Với các cái nhà ừm, cung cấp vật tư và người ta cũng là khuyến cáo các anh chị là khi mà chúng ta trồng dưa và cũng giữ một độ khoảng cách giữa cây và cây và nhánh lá. Ờm, Tỷ lệ cái cây dưa này nó sẽ đạt bao nhiêu phần trăm là chúng ta phải xử lý cái lá gốc. Vâng, đấy thì ờ, nhà em thì cây dưa nó cao khoảng hơn 1 mét và mình sẽ tiến hành xử lý cái lá gốc đi mọi người nhé. Đấy. Còn với quý anh chị và các bạn này, nó phụ thuộc vào tùy theo nhiều giống dưa và cái mắt nhà mình, nếu mà mọi người, cái mắt dưa nhà mình đấy nó ờ, tỷ lệ đậu quả khoảng 20 phân thì nó đã có tỷ lệ đậu quả rồi. Đấy, tỷ lệ rau hoa quả. Và nhà mình cũng đang chuẩn bị tiến hành cắm dưa đây. Khi mà quý anh chị và các bác nhà mình đang quan tâm về các giống dưa thì mọi người follow kênh cho em nhé. Hiện tại thì khu vực nhà em thì cũng khá rất là nhiều giống dưa, có thể là sẽ phù hợp với quý anh chị và các bạn cùng cái môi trường. Mình cũng gặp được rất nhiều quý anh chị lượt bình luận từ phía khu vực miền Bắc mọi người ạ. Đấy. Ở khu vực miền Bắc là cái khu vực rất là làm rất là khó. Nói chung là so với anh chị ở miền Nam mà làm tất cả những cái công việc hoặc là tất cả những cái trồng cây hoa màu, nó có sự tác động từ cái môi trường. Thì đối với mình thì mình cảm nhận như vậy, còn đối với anh chị không biết là như thế nào. Đấy là cái lời từ chia sẻ của mình, chứ mình không đánh giá hết tất cả là miền Bắc là nó khó làm. Nó sẽ phụ thuộc vào từng miền, từng vùng để làm sao nó chúng ta điều tiết cho nó phù hợp thôi. Ừm, Về cái phần đánh giá chung thì rất nhiều các bác hỏi là cái dưa nhà mình nó không ra hoa đấy mọi người, hoặc là nó không ra quả, thì đây cũng là cái um, cái điều tiết rất là khó khăn. Cái thứ nhất là ví dụ như mình mà kiểm tra một cây nó hoa quả nó bị teo ấy, mọi người, có thể là những con sâu bệnh ở dưới đất đất đây này nó bị ăn thối rễ, và các bác nhổ cái cây dưa lên kiểm tra cái thành phần gốc nó sẽ như thế nào nhé. Đấy, nên là mình phải rất là chăm chú để phải quan sát nhiều hơn nữa. Vâng, thì
Như các bác thì mình cũng không phải đi ra rộng mà cũng phải đi ra xa nữa. Thì với nhà mình thì khi mà chúng ta cùng quan sát một cái cây dưa mọi người này, đấy, cây dưa thì chắc chắn là đây là sẽ có sâu rồi mọi người đấy, chắc chắn sẽ có sâu rồi. Đấy, sâu thì nó phát triển như thế này đây mọi người này. Đấy, đấy, đây cái con sâu đây mọi người này. Đấy, trừ sâu bệnh cho dưa đấy mọi người. Đấy, rất nhiều cái con sâu khi mà đến khoảng chập tối chúng ta ra kiểm tra. Đấy, chập tối như em hay ra kiểm tra mọi người ạ. Kiểm tra những cái lá dưa các thứ này nó rất nhiều sâu luôn, nó có thể là bị ảnh hưởng đến sâu. Và cái này thì đa số là bị kiểu bệnh sưng mai nữa mọi người, nó đang bị teo lá. Ờ, nói chung là nhà em thì cũng trồng dưa cũng khá là lâu rồi, nhưng qua thời kỳ các năm thì mỗi năm thì là trồng cây hoa màu nó rất là khó luôn mọi người ạ. Nói chung là với các giống mới thì nó có sẽ phù hợp, nhưng mà trồng những cái giống dưa liên tục trong cái thời gian thì thứ nhất là nó cũng sẽ nhanh bị chán đất, thứ hai nữa là mình phải thay đổi cái vị trí trồng. Và như các bác trồng như nhà em thì trồng một cái khu thân đất, chẳng hạn một sào thì nhà em chỉ trồng 1 đến 2 vụ, và vụ thứ hai thì là em phải chuyển đi cái thửa ruộng khác hoặc là vùng đất khác, thì nó sẽ nó sẽ đấy hơn, nó sẽ đất các thứ là nó sẽ tươi tốt hơn mọi người ạ, nếu mà chúng ta sẽ trồng liên tục. Và hai nữa là như các bác cũng đã biết thì trồng nhiều thì cái phần đất, lượng phân nó ăn không hết mọi người ạ. Đấy, nó ăn không hết luôn, nên là mình phải xử lý và cải tạo lại đất, hoặc là mình sẽ phải trồng ngô hoặc trồng những cái cây khác để nó xử lý lại đất mọi người ạ. Đấy, vâng, và như quý anh chị nhà mình cũng đã biết thì cái thân đất nó cũng ảnh hưởng rất nhiều, và chúng ta sẽ phải chăm sóc và tỷ lệ cái phân chuồng mọi người ạ. Đây nhà em trồng không có phân chuồng, trước khi trồng không có phân chuồng các thứ đấy, nên là nên là nó nên là nó cây nó hơi kém. Mà để có một cái lộ trình về trồng cây dưa chuột mới hơn nữa thì em sẽ đồng hành cùng quý anh chị và các bạn trong những video tiếp theo. Và một số quý anh chị cũng đã đặt cho mình câu hỏi là ờm, trồng dưa vào tháng mấy là sẽ phù hợp, và những loại giống dưa gì. Thì trên các cái thị trường, các cái cửa hàng thực vật, cái giống họ sẽ có những cái giống phù hợp cho các bạn quý anh chị. Đấy, ví dụ như các bác ở khu vực nhà mình ấm áp, thời tiết đẹp thì chúng ta sẽ trồng những loại giống dưa gì. Ừm, cũng là cái câu chuyện về giống dưa chuột, ngày trước nhà mình cũng mới trồng ấy. Tỷ lệ dưa rất là đẹp luôn, mặc dù đấy là kỹ thuật mình cũng chưa có nhiều, nhưng mà mình cũng vừa làm vừa học hỏi. Nếu quý anh chị mà thấy mình chia sẻ thì mọi người hãy để lại cái comment hoặc để lại bình luận nhé, tại vì mình cũng rất là vui khi mà ừm, nhận được lời bình luận từ quý anh chị cũng như lời chia sẻ. Và đặc biệt quý anh chị là đang quan tâm với dòng dưa chuột, mà khi xem được nội dung video này thì mọi người hãy ủng hộ, đăng ký kênh cho mình một lượt đăng ký và một lượt chia sẻ, và để mình có những cái đồng hành cùng quý anh chị trong những video tiếp theo. Và quay lại thêm câu chuyện thì nhà mình thì cũng cũng đang trồng khoảng tầm 4 đến 5 sào, thì dưa thì cũng chuẩn bị hái rồi. Thì so với những năm về trước thì dưa năm nay có một cái sự cũng rất là thay đổi, cũng có thể là thay đổi bởi cái
Môi trường xã hội thì hiện tại thì bị ảnh hưởng những cơn mưa, nó cũng tác động về những cái thị trường cung cấp về rau sạch. Nếu các bác nào mà tập trung mà trồng rau, kể cả quý anh chị trồng qua Tết thì mình nghĩ là ờ, thị trường nó vẫn là ok mọi người ạ. So với nhiều năm thì dưa thì toàn đạt cái trung bình là từ uh, 7 đến 8 nghìn, nhưng mà hiện tại thì dưa nó vẫn chưa xuống, có lẽ là ở nhiều các nơi cũng bị ảnh hưởng với cơn bão. Và rất khu vực nhà mình thì mình thấy là còn rất nhiều các anh chị cũng đã thu hoạch rồi. Đấy, có những bác thì hôm qua mình cũng vừa hỏi thăm thì hiện tại là dưa vẫn đang dưa dưa lai đấy, dưa lai như vẫn đang cất về 15, 14, 15 gì đấy. Tại vì nhà mình cũng chưa có dưa để cất nên là cũng chưa giá cụ thể. Còn với các dầu xuống nếp thì có lẽ là nó nhích giá hơn vòng một hai giá, vòng 17, 18. Đúng không? Nên là ờ, nên là mỗi giống dưa thì nó ở thị trường càng cao thì trồng nó lại càng khó hơn, đặc biệt là những giống dưa nếp thì nó không quả thì so với dưa lai thì nó không đạt năng suất cao, nhưng mà tỷ lệ trái với cái vị thơm của nó rất là ngon. Đấy. Vâng, thì cũng một lần nữa ờ, kênh dưa chuột cũng rất cảm ơn quý anh chị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Và một lần nữa thì xin chúc quý anh chị và mọi người có một vụ dưa ừm, thật ờ, nhiều may mắn và cũng như là thành quả cao. Và mình xin kết thúc video ở đây và hẹn gặp lại mọi người ở trong những nội dung video tiếp theo của nhà mình.